Câu chuyện nối tiếp phần trước, chúng ta đã nói về việc ASML sau khi lên sàn đã huy động được một số tiền lớn với nguồn lực dồi dào. ASML chuẩn bị thách thức trùng cuối, gã khổng lồ ngành máy quang khắc Nhật Bản Nikon. Nhưng trước khi đi vào câu chuyện này, hãy tìm hiểu xem vì sao các công ty máy quang khắc của Mỹ, từng là bá chủ, lại bị Nhật Bản đánh bại. Năm 1947, phòng thí nghiệm Bell thuộc tập đoàn viễn thông khổng lồ AT&T của Mỹ đã phát minh ra transistor đầu tiên, Nhật Bản, với vai trò là người em học hỏi, nhanh chóng cử đại diện sang tham quan và học tập. Trong số đó, có một công ty tên là Tokyo Sashin Kogyo Kobushiki Kesa. Người sáng lập công ty này, Ibuka Masazu, đã sang Mỹ và bỏ ra 25.000 đô la Mỹ để mua bản quyền công nghệ transistor. Sau khi mang công nghệ này về nước, họ sản xuất chiếc radio bán dẫn đầu tiên. Ngay khi giá mắt thị trường, sản phẩm đã được đón nhận nồng nhiệt, giúp công ty kiếm được khoản lợi nhuận đầu tiên. Về sau, công ty đổi tên thành Sony. Không chỉ Sony, các tập đoàn lớn khác của Nhật Bản như Toshiba, Hitachi và NEC cũng lần lượt học hỏi công nghệ từ các công ty Mỹ. Nhật Bản sử dụng chiến lược đối thị trường lấy công nghệ để mở rộng tầm ảnh hưởng trong ngành bán dẫn. Tuy nhiên, do công nghệ bán dẫn là lĩnh vực được chính phủ Mỹ đặc biệt bảo trợ để phục vụ quốc phòng, nên họ vẫn tỏ ra cảnh giác với Nhật Bản. Các công nghệ tiên tiến nhất không được chia sẻ, và phần lớn chỉ là những công nghệ đã lạc hậu vài thế hệ. Hơn nữa, trong quá trình hợp tác, Mỹ luôn đặt lợi ích của mình lên hàng đầu, khiến Nhật Bản chịu không ít ấm ức. Để không phải phụ thuộc vào Mỹ trong lĩnh vực bán dẫn, vào năm 1976, chính phủ Nhật Bản đã thành lập Viện Nghiên cứu Công nghệ vi mạch lớn, với sự hợp tác của 5 công ty lớn: Toshiba, Hitachi, NEC, Fujitsu và Mitsubishi. Viện này tập trung nghiên cứu chuyên sâu về công nghệ bán dẫn. Dưới sự dẫn dắt của Bộ Công nghiệp và Thương mại Quốc tế, Nhật Bản đã huy động nguồn lực từ các viện nghiên cứu, trường đại học và doanh nghiệp trên toàn quốc, phá vỡ rào cản giữa các công ty để hợp tác nghiên cứu và chia sẻ công nghệ. Chuỗi giá trị từ thiết kế đến sản xuất được tích hợp chặt chẽ. Chính phủ Nhật Bản cũng đưa ra các chính sách hỗ trợ như cho vay vốn ưu đãi và giảm thuế. Kết quả là các nhà máy bán dẫn hiện đại của Toshiba và Hitachi mọc lên như nấm. Khi dây chuyền sản xuất hoạt động hết công suất ngày đêm, Nhật Bản đã phát động một chiến dịch tấn công toàn diện. Mục tiêu duy nhất của họ là vượt qua Mỹ. Chiến lược quốc gia này đã mang lại hiệu quả rõ rệt. Toàn bộ thập niên năm 1980 là thời kỳ ngành bán dẫn Nhật Bản phát triển rực rỡ. Họ liên tục cung cấp ra thị trường các sản phẩm chất lượng cao với giá thành rẻ, khiến các công ty Mỹ lao đao. Thị phần của Mỹ trên thị trường bán dẫn có thời điểm giảm xuống dưới 30%. Đến cuối thập niên năm 1980, Nhật Bản trở thành quốc gia sản xuất chip bán dẫn lớn nhất thế giới. Trong đó, 4 trong 5 tập đoàn bán dẫn hàng đầu thế giới là của Nhật Bản. Các công ty Mỹ thất bại thảm hại, đúng là trò giỏi hơn thầy, và Intel chính là người thầy bị đánh bại nặng nề nhất. Vào thời điểm đó, các công ty Nhật Bản chủ yếu sản xuất bộ nhớ DRAM, tức là bộ nhớ động truy xuất ngẫu nhiên. Năm 1985, dưới sự tấn công mạnh mẽ của các công ty Nhật như NEC, Toshiba và Hitachi, mảng kinh doanh bộ nhớ của Intel đã chịu khoản lỗ khổng lồ lên đến 173 triệu đô la Mỹ. Công ty buộc phải sa thải hàng ngàn nhân viên và suýt đứng trên bờ vực phá sản. Nếu không có người Anh cả IBM ra tay giúp đỡ, thì ngày nay có lẽ không còn nhà máy kem đánh răng nữa. Sau đó, Intel với tâm trạng cay cú đã rút khỏi thị trường bộ nhớ và tập trung toàn lực vào sản xuất CPU. Người đồng sáng lập Intel, Robert Noyce, lúc đó than thở rằng nước Mỹ đã bắt đầu bước vào giai đoạn suy thoái của đế chế. Ông cảnh báo rằng nếu tình hình này tiếp diễn, thung lũng Silicon sẽ trở thành một bãi hoang tàn. Bị học trò vượt mặt đã là nhục nhã, nhưng điều đáng sợ hơn là các công ty Nhật Bản còn muốn mua lại chính các ông thầy để đưa vào hệ thống của họ. Lúc bấy giờ, công ty Fairchild Semiconductor của Mỹ đang đứng bên bờ vực phá sản. Fairchild là biểu tượng tinh thần của ngành công nghiệp bán dẫn Mỹ, nơi đã sản sinh ra nhiều nhà sáng lập của các công ty công nghệ lớn, bao gồm cả Intel và AMD. Nếu Fairchild bị các công ty Nhật Bản như Fujitsu thâu tóm, thì đây sẽ là một nỗi nhục lớn đối với nước Mỹ. Để ngăn chặn điều này, chính phủ Mỹ đã phải trực tiếp can thiệp để cản trở thương vụ mua lại. Thập niên năm 1980 chính là thời kỳ đỉnh cao của ngành bán dẫn Nhật Bản. Nhìn khắp thế giới, gần như không có đối thủ nào đủ sức đối đầu. Trong bối cảnh ngành công nghiệp bán dẫn phát triển mạnh mẽ, các công ty thuộc lĩnh vực sản xuất máy quang khắc như Nikon và Canon cũng lớn mạnh vượt bậc, tận dụng được đà phát triển của toàn ngành. Năm 1961, công ty GCA của Mỹ đã chế tạo ra chiếc máy quang khắc đầu tiên trên thế giới. Nhờ khởi đầu sớm, trong một thời gian dài, các nhà sản xuất chip lớn, bao gồm cả các công ty bán dẫn Nhật Bản, đều sử dụng thiết bị quang khắc của GCA. Về sau, Nhật Bản, dưới sự dẫn dắt của chính phủ, đã thành lập một liên minh báo thù với mục tiêu chung là đối đầu với ngành máy quang khắc của Mỹ, và nhiệm vụ quan trọng trong lĩnh vực này được giao cho gã khổng lồ quang học Nikon. Ban đầu, Nikon tỏ ra khá bối rối và tuyên bố: "Chúng tôi chỉ biết làm ống kính để đập chết Kazai, chứ không biết chế tạo máy quang khắc." Lúc này, NEC, một thành viên cùng chiến hào đã đứng ra nói: "Đừng lo, thung lũng Silicon không phải hay nói rằng nghệ sĩ giỏi thì biết bắt chước, còn nghệ sĩ vĩ đại thì biết ăn cắp sao. Tôi vừa mua vài chiếc máy quang khắc từ GCA đây, qua tôi học hỏi một chút đi."
Thế là Nikon đem máy của GCA về, tháo tung ra nghiên cứu, nhưng tại sao việc này lại bị phát hiện? Là bởi Nikon sau khi tháo ra rồi lắp lại, đã lắp nhầm một bộ phận, khiến máy không hoạt động được. NEC buộc phải gọi kỹ sư của GCA đến sửa chữa. Khi kỹ sư GCA tới nơi, họ phát hiện rằng một con ốc vít đã bị lắp sai vị trí. Chuyện này khiến người ta liên tưởng đến cảnh thời thơ ấu, khi tháo đồ chơi ra mà không lắp lại được như cũ. Đến năm 1981, khi Nikon cho ra mắt chiếc máy quang khắc bước tiến đầu tiên, Model SA1, mọi người phát hiện rằng từ khung máy, bàn đặt wafer đến hệ thống căn chỉnh quang học, sản phẩm này chẳng khác nào bản sao y hệt của GCA. Tuy nhiên, người Nhật không chỉ dừng lại ở việc sao chép, sau đó, họ liên tục cải tiến và đổi mới sản phẩm. Trong quá trình này, Mỹ lại một lần nữa bộc lộ điểm yếu của họ, làm việc cẩu thả. Ví dụ, máy quang khắc của GCA sau một thời gian sử dụng, thường xuất hiện sai lệch nhỏ về độ chính xác khi định vị bàn wafer. Người Mỹ cho rằng đây là hiện tượng bình thường đối với thiết bị cao cấp, chỉ cần khởi động lại và hiệu chỉnh là xong. Nhưng đối với các nhà sản xuất chip, việc khởi động lại mất vài giờ đồng hồ đã gây tổn thất sản xuất rất lớn. Người Nhật thì chú ý hơn, họ phát hiện nguyên nhân là do áp suất không khí ảnh hưởng đến độ chính xác, nên đã thêm cơ chế tự động hiệu chỉnh vào máy của mình. Ngoài ra, chúng ta biết rằng ống kính là một trong những bộ phận cốt lõi của máy quang khắc. Nikon có lợi thế lớn là tự thiết kế và sản xuất ống kính chất lượng cao, nên có thể kiểm soát tốt mối quan hệ giữa cấu trúc cơ khí và các thành phần quang học trong máy, từ đó cải thiện đáng kể hiệu suất thiết bị. Ngược lại, GCA phải mua ống kính từ Kazai. Trong những năm đầu GCA thống trị thị trường, do số lượng đơn hàng quá lớn, Kazai không thể cung cấp đủ ống kính đạt chất lượng cao, tỷ lệ sản phẩm lỗi rất cao, khiến thiết bị của GCA thường xuyên gặp sự cố khi vận hành. Tuy nhiên, GCA lại bị lu mờ bởi khối lượng đơn hàng khổng lồ, không để ý đến vấn đề này, và thậm chí không thông báo cho Kazai biết. Hậu quả là danh tiếng của GCA dần bị sụp đổ trong mắt các nhà sản xuất chip. Không có gì khó hiểu khi sau này, Tổng giám đốc AMD đã tức giận chỉ trích các công ty quang khắc của Mỹ, thật không xứng đáng với kỳ vọng. Về sau, ASML, công ty cũng mua ống kính từ Kazai, đã rút ra bài học từ những vấn đề của GCA. Họ kiểm soát rất chặt chẽ chất lượng ống kính, thậm chí còn đầu tư cổ phần vào Kazai để đảm bảo nguồn cung cấp. Không chỉ vậy, dịch vụ hậu mãi giữa ASML và GCA cũng có sự khác biệt rất lớn. Lúc đó, trong ngành có một câu chuyện cười, khi bạn mua máy quang khắc từ Nikon, bạn sẽ nhận kèm 5 kỹ sư hỗ trợ sau bán hàng, còn khi mua từ GCA, bạn chỉ nhận được một mẩu giấy với lời chúc bạn may mắn. Tuy vậy, ban lãnh đạo GCA luôn từ chối thừa nhận rằng sản phẩm của họ kém hơn so với Nhật Bản. Họ khăng khăng rằng sự thành công của Nikon là nhờ vào lòng yêu nước của khách hàng Nhật Bản khi ưu tiên dùng hàng nội địa, nhưng thực tế đã chứng minh điều ngược lại. Khi Intel, AMD và IBM lần lượt chuyển sang sử dụng máy quang khắc của Nikon, ban lãnh đạo GCA tức đến mức muốn chửi khách hàng là kẻ phản quốc. Ngoài vấn đề về sản phẩm, GCA cũng mắc phải sai lầm lớn ở cấp độ chiến lược công ty. Ban lãnh đạo quá tham vọng, theo đuổi một chiến lược đa dạng hóa quá mức. Ngoài máy quang khắc, họ còn triển khai hơn 40 dự án nghiên cứu khác, trải rộng từ ô tô, hàng không đến robot. Họ muốn tạo ra một hệ sinh thái nhưng lại không đủ sức để thực hiện. Kết quả là dòng tiền bị đứt gãy và công ty rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng. Thực tế, lịch sử thường lặp lại một cách đáng kinh ngạc. Đầu thập niên năm 1980, thị trường máy quang khắc vẫn thuộc về các công ty Mỹ, nhưng chỉ sau 10 năm, họ đã bị các công ty Nhật Bản mới nổi đánh bại hoàn toàn, buộc phải rời khỏi sân chơi. Cảnh tượng đó thực sự là một mùa thu tiêu điều, khiến người ta không khỏi cảm thán, thế sự sai vần, đời người đổi thay. Điều này cho thấy sự khắc nghiệt của ngành công nghiệp bán dẫn. Chỉ cảnh giác thôi là chưa đủ, bạn phải trở thành kẻ cuồng tín thì mới có thể tồn tại. Tuy nhiên, Nhật Bản cũng không giữ được đỉnh cao quá lâu. Khi Nikon và Canon đang thống trị thị trường toàn cầu với vị thế cao ngạo, ở châu Âu, một công ty nhỏ tên là ASML âm thầm phát triển. Họ đã học hỏi từ thất bại của GCA và sự trỗi dậy của Nikon để xây dựng con đường của riêng mình. Và cũng như cách Nhật Bản từng đánh bại Mỹ, ASML đã nhanh chóng lật đổ Nikon và Canon. Nhưng lần này, tốc độ nhanh hơn và cú đánh mạnh hơn. Đúng là thế sự sai vần, chẳng ai thoát khỏi vòng luân hồi. Trong suốt thập niên năm 1980, ngành công nghiệp bán dẫn của Mỹ bị các công ty Nhật Bản hợp lực đè xuống đất mà đánh, không có cơ hội phản kháng, không thể thắng nổi. Mỹ đành phải gọi phụ huynh, đó là chính phủ đến giúp đỡ. Ban đầu, chính phủ Mỹ làm bề bề ngoài rằng họ ủng hộ thị trường tự do và tuyên bố chính phủ không thể can thiệp vào hoạt động của doanh nghiệp. Hơn nữa, Nhật Bản cũng là đồng minh của chúng ta. Các anh bị đồng minh đánh tơi bời thế này, trách được ai? Chỉ có thể trách các anh không có năng lực mà thôi. Nghe vậy, các doanh nghiệp Mỹ nhìn vào chính phủ đầy đạo đức giả mà nghĩ, rõ ràng cách vận động hành lang thông thường sẽ không thể thuyết phục được họ. Thế là họ nghĩ ra một tuyệt chiêu. Tháng 6 năm 1985, Hiệp hội Bán dẫn Mỹ đã gửi lên chính phủ một bản báo cáo, nhấn mạnh rằng công nghệ bán dẫn là cốt lõi trong lĩnh vực quân sự. Nếu Mỹ bị tụt hậu trong công nghệ bán dẫn, quân đội Mỹ sẽ phải phụ thuộc vào Nhật Bản để cung cấp thiết bị. Một khi xảy ra chiến tranh, Mỹ có thể đối mặt với tình trạng đứt nguồn cung. Điều này là cực kỳ nguy hiểm, thậm chí trong thời bình, Nhật Bản cũng có thể bán công nghệ cho đối thủ của Mỹ như Liên Xô.
Báo cáo kết luận rằng, sự suy yếu của ngành bán dẫn Mỹ là một mối đe dọa nghiêm trọng đối với an ninh quốc gia. Tấn công ngành bán dẫn Mỹ đồng nghĩa với tấn công nước Mỹ. Chính phủ Mỹ nghe đến vấn đề an ninh quốc gia thì lập tức không còn thờ ơ nữa. Đây là chuyện sống còn của quốc gia. Nếu không ra tay dạy cho Nhật Bản một bài học thì không thể chấp nhận được. Mỹ bắt đầu triển khai điều tra 301, một công cụ pháp lý dựa trên điều 301 của Đạo luật Thương mại năm 1974. Công cụ này cho phép Mỹ điều tra các quốc gia mà họ cho là có hành vi thương mại không công bằng. Nếu xác định quyền lợi thương mại của Mỹ bị xâm phạm, chính phủ có thể áp dụng các biện pháp trả đũa, bao gồm tăng thuế nhập khẩu, hạn chế hàng hóa hoặc đình chỉ các thỏa thuận thương mại. Kết quả cuộc điều tra kết luận rằng Nhật Bản đã thực hiện hành vi bán phá giá chip nhớ DRAM trên thị trường Mỹ. Chính phủ Mỹ đã áp đặt mức thuế chống bán phá giá 100% đối với các sản phẩm DRAM của Nhật. Cuối năm 1986, Nhật Bản và Mỹ ký hiệp định bán dẫn Nhật-Mỹ với các điều khoản nghiêm ngặt. Một, cấm Nhật Bản bán phá giá chip nhớ trên thị trường Mỹ và các nước khác. Giá bán phải được Mỹ thẩm định chi phí và phê duyệt trước khi đưa ra thị trường. Hay yêu cầu Nhật Bản mở cửa thị trường nội địa, đảm bảo rằng các công ty Mỹ phải chiếm ít nhất 20% thị phần bán dẫn tại Nhật. Trước đó, Nhật Bản đã áp dụng các chính sách bảo hộ thương mại và hàng rào thuế quan để bảo vệ ngành bán dẫn trong nước. Sau khi ngành bán dẫn của Nhật bị Mỹ đánh đúng trọng tâm, nền kinh tế Nhật Bản cũng đang đứng trước bờ vực bong bóng nổ tung, khiến tình hình càng trở nên khó khăn hơn. Ngày 22 tháng 9 năm 1985, Mỹ triệu tập Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương của Nhật Bản, Tây Đức, Pháp và Anh tại khách sạn Plaza ở New York để họp bàn. Mỹ đưa ra quan điểm: hiện tại, thâm hụt thương mại của chúng tôi quá lớn, hàng hóa không bán được, cuộc sống thật khó khăn, các anh ở đây cũng đã kiếm được không ít từ chúng tôi. Vì vậy, tôi đề nghị tất cả cùng hợp tác, can thiệp vào thị trường ngoại hối, bán ra một lượng lớn đồng đô la để khiến nó mất giá. Đồng đô la mất giá thì hàng hóa của tôi sẽ dễ bán hơn. Ý kiến của tôi là thế, ai đồng ý, ai phản đối. Trước yêu cầu của đại ca, chẳng ai dám phản đối, thế là nhóm G5 gồm Mỹ, Nhật, Tây Đức, Pháp và Anh đã ký kết hiệp định Plaza nổi tiếng tại đây. Sau khi hiệp định được ký kết, năm nước đồng loạt bán ra một lượng lớn đô la Mỹ trên thị trường ngoại hối quốc tế. Điều này gây ra làn sóng bán tháo của các nhà đầu tư, khiến đồng đô la giảm giá mạnh. Trong vòng chưa đầy 3 tháng, đồng yên Nhật tăng giá tới 20% so với đô la Mỹ. Việc đồng yên tăng giá đã làm suy giảm nghiêm trọng khả năng cạnh tranh của các doanh nghiệp Nhật Bản trên thị trường quốc tế. Xuất khẩu bị tổn thương nặng nề. Đồng thời, dưới sự dụ dỗ của Mỹ, Nhật Bản mở cửa thị trường tài chính nội địa và thực hiện chính sách tự do hóa tài chính. Hậu quả là một lượng lớn vốn đầu cơ quốc tế tràn vào thị trường chứng khoán và bất động sản của Nhật. Thời điểm đỉnh cao, chỉ số chứng khoán Nhật Bản tăng lên tới 40.000 điểm, giá nhà đất tăng gấp nhiều lần, toàn bộ xã hội Nhật Bản chìm trong sự hưng phấn và bong bóng tài chính ngày càng lớn, tưởng chừng như không thể vỡ. Ngay khi bong bóng sắp bay lên trời, chính phủ Nhật Bản bất ngờ siết chặt chính sách tiền tệ, tăng lãi suất mạnh, khiến thanh khoản trên thị trường cạn kiệt. Bộ Tài chính Nhật Bản còn yêu cầu tất cả các ngân hàng ngừng cấp vốn cho bất động sản. Chính sách này giống như tháo cả 4 bánh xe khi chiếc xe đang lao với tốc độ 200 km/h. Kết quả là, đến năm 1992, thị trường chứng khoán và bất động sản Nhật Bản đồng loạt sụp đổ, bong bóng kinh tế tan vỡ, và cùng với đó là tương lai của một thế hệ người Nhật. Cú đòn két từ Hiệp định bán dẫn Nhật-Mỹ năm 1986 và sự sụp đổ của bong bóng kinh tế khiến ngành bán dẫn Nhật Bản bị tàn phá nặng nề. Thị phần toàn cầu của Nhật trong ngành bán dẫn giảm từ 40% năm 1986 xuống còn 15% vào năm 2011. Trong ngành chip nhớ, thị phần giảm từ 80% xuống chỉ còn 10%. Ngành bán dẫn Nhật Bản gần như bị đánh gục. Tuy nhiên, trong lĩnh vực máy quang khắc, một phân khúc công nghệ cao không bị tác động trực tiếp và mạnh mẽ như vậy. Sự thất bại của Nikon trước ASML chủ yếu đến từ sự vượt trội về kỹ thuật của ASML, cùng với sự hỗ trợ không nhỏ từ hiệp sĩ áo trắng TSMC. Chúng ta phải nói đến cuộc tranh cãi nổi tiếng trong ngành công nghiệp máy quang khắc, giữa công nghệ khắc khô và công nghệ khắc ướt. Đừng lo, chúng ta chỉ đề cập một chút về kỹ thuật, đủ để hiểu ở mức độ tiểu học. Về cơ bản, nguyên lý của máy quang khắc rất đơn giản, giống như máy chiếu, sử dụng ánh sáng để khắc mạch điện lên tấm silicon. Nghe có vẻ dễ nhỉ, nhưng thực tế, việc triển khai trên cấp độ nano lại cực kỳ khó khăn. Ở đây, yếu tố quan trọng là nguồn sáng, thứ quyết định độ tinh vi của mạch khắc, hay còn gọi là công nghệ tiến trình. Hãy tưởng tượng ánh sáng giống như một con dao, lưỡi dao càng mỏng, các chi tiết được khắc càng tinh xảo. Trong quá trình phát triển, nguồn sáng của máy quang khắc đã giảm dần từ bước sóng 436 nanomet xuống 365 nanomet, rồi đến 248 nanomet, và sau đó là 193 nanomet. Tuy nhiên, tại bước sóng 193 nanomet, ngành công nghiệp gặp phải bế tắc lớn vì việc giảm xuống dưới mức này trở nên cực kỳ khó khăn. Để giải quyết vấn đề, Nikon chọn cách phát triển dựa trên công nghệ hiện tại và cố gắng sử dụng nguồn sáng 157 nanomet bằng laser F2, nhưng độ khó quá lớn, khiến Nikon mãi không thể vượt qua được.
Trong khi đó, một kỹ sư tại TSMC tên là Lâm Bản Kiên đã nảy ra một ý tưởng, và nó dựa trên kiến thức vật lý cơ bản ở cấp tiểu học. Ánh sáng khi đi qua nước sẽ bị khúc xạ, làm bước sóng của nó ngắn lại. Vậy nếu thêm một lớp nước dưa thấu kính và tấm silicon thì sao? Ánh sáng laser 193 nanomet khi khúc xạ qua nước sẽ có bước sóng ngắn hơn. Đây chính là ý tưởng của công nghệ khắc ướt. Lâm Bản Kiên mang ý tưởng này đi thuyết phục các ông lớn trong ngành bán dẫn, hy vọng họ sẽ thử nghiệm hướng đi mới này. Tuy nhiên, không ai đồng ý, lý do là vì việc thêm nước vào một thiết bị tinh vi như máy quang khắc nghe thật mạo hiểm và thiếu thực tế. Hơn nữa, các nhà sản xuất lớn ở Mỹ và Nhật Bản đã đầu tư rất nhiều vào công nghệ khắc khô, và họ không muốn đánh đổi tất cả để mạo hiểm với một công nghệ hoàn toàn mới. Lúc này, ASML, công ty nhỏ thuộc tập đoàn Philips, đã bước ra và nói, tôi sẽ thử. ASML một phần muốn đền đáp TSMC vì sự hỗ trợ vô tình của họ trước đây. Phần khác, ASML hiểu rằng để đánh bại gã khổng lồ như Nikon, cần phải sử dụng chiến thuật bất ngờ. Vì vậy, ASML hợp tác với TSMC để nghiên cứu công nghệ khắc ướt. Chỉ trong một năm, họ đã chế tạo thành công máy quang khắc ướt với tiến trình đạt 134 nanomet. Thiết bị này ngay lập tức giành được đơn đặt hàng từ các khách hàng lớn như IBM và TSMC. Khi đó, Nikon vẫn mải mê phát triển công nghệ khắc khô với nguồn sáng 157 nanomet, mặc dù sau này họ cũng thành công, nhưng đã quá muộn. Lúc đó, ASML đã giành được một lượng lớn khách hàng trong ngành công nghiệp bán dẫn. Tốc độ là yếu tố quyết định, ai phát triển được thế hệ sản phẩm mới trước sẽ chiếm lĩnh thị trường, chậm một bước không chỉ mất thị phần, mà có thể mất tất cả. Bằng công nghệ khắc ướt tiên tiến, ASML đã giành được 60% thị phần từ tay Nikon, chiến thắng này như một cú đánh bại từ cấp độ cao hơn đối với Nikon, khiến họ bị tổn thương nặng nề. Sau thất bại đó, Nikon ngày càng tụt lại phía sau và không bao giờ có thể đuổi kịp. Tuy nhiên, thứ cuối cùng đưa ASML lên đỉnh cao của ngành công nghiệp bán dẫn, khiến mọi đối thủ không thể cạnh tranh, chính là vũ khí tối thượng, máy quang khắc EMUV. Ngay từ năm 1997, Intel đã bắt đầu lo lắng về việc làm thế nào để duy trì định luật Moore trong nhiều thập kỷ tới. Họ nhận ra rằng để tiến tới các tiến trình 10 đến 14 nanomet, cần phải phát triển một công nghệ quang khắc thế hệ tiếp theo. EMUV với bước sóng cực ngắn là lựa chọn phù hợp nhất. Nhìn lại, nếu EMUV không được phát triển thành công, công nghệ sản xuất chip của nhân loại sẽ bị giới hạn ở mức tiến trình 7 nanomet. EMUV là một dự án vượt ngoài khả năng của bất kỳ công ty hay quốc gia đơn lẻ nào. Vì vậy, Intel đã phối hợp với Bộ Năng lượng Hoa Kỳ thành lập Liên minh EMUV NNC. Liên minh này bao gồm các phòng thí nghiệm quốc gia hàng đầu của Mỹ, cùng các ông lớn trong ngành bán dẫn như Motorola, AMD và các công ty khác. Tuy nhiên, phát triển máy quang khắc EMUV đòi hỏi phải chạm đến những giới hạn của vật lý, khoa học vật liệu và công nghệ chế tạo siêu chính xác, không có sự tham gia của một nhà sản xuất máy quang khắc hàng đầu, rất khó để đạt được đột phá. Vấn đề là, các công ty máy quang khắc của Mỹ lúc đó đã suy yếu, không còn đủ sức để đảm nhận nhiệm vụ này. Intel ban đầu dự định mời Nikon tham gia, vì Nikon từng là nhà cung cấp của Intel, nhưng lúc này, chính phủ Mỹ phản đối kịch liệt, cho rằng một công nghệ cốt lõi như vậy không thể để người Nhật tham gia. Intel suy tính và nhận thấy chỉ còn ASML là đối tác phù hợp, nhưng ngay cả khi là công ty Hà Lan, chính phủ Mỹ vẫn không yên tâm. ASML không còn cách nào khác, đành phải cam kết với Mỹ: 1. Xây dựng nhà máy và trung tâm R&D tại Mỹ. 2. Cam kết 55% linh kiện phải được cung cấp từ các nhà sản xuất Mỹ. 3. Định kỳ chấp nhận kiểm tra để đảm bảo công nghệ không bị rò rỉ. Chính vì những cam kết này, Mỹ hiện tại có thể ngăn cản ASML xuất khẩu máy quang khắc EMUV sang Trung Quốc. Đây là lý do khiến một công ty Hà Lan như ASML lại chịu sự kiểm soát nghiêm ngặt từ chính phủ Mỹ. Sau khi ASML thể hiện lòng trung thành với Mỹ, họ đã thành công gia nhập Liên minh EMUV NNC, trong khi Nikon bị loại hoàn toàn, từ đó mất cơ hội tiếp cận công nghệ EMUV, đại diện cho tương lai của ngành quang khắc. Dưới sự hỗ trợ của 3 phòng thí nghiệm quốc gia Mỹ và sự hợp tác của hàng trăm kỹ sư từ các tập đoàn công nghệ lớn, Liên minh EMUV NNC đã trải qua 6 năm nghiên cứu, công bố hàng trăm bài báo khoa học, cuối cùng chứng minh được tính khả thi về mặt lý thuyết của công nghệ EMUV. Tuy nhiên, việc hiện thực hóa một thiết bị cao cấp thế hệ mới như máy quang khắc EMUV đòi hỏi nguồn vốn khổng lồ. Lúc đó, ASML đang phải cùng lúc phát triển một loại máy quang khắc khác cho tấm wafer 18 in, tương đương với việc chiến đấu trên hai mặt trận. Do không đủ tài chính, ASML đã lên tiếng kêu gọi các đối tác lớn cùng chia sẻ rủi ro. ASML đưa ra kế hoạch mời khách hàng đầu tư, chào bán 25% cổ phần của công ty cho các khách hàng chính. Đứng đầu là Intel, hãng này đã dẫn đầu mua 15% cổ phần, tiếp theo là TSMC Đài Loan với 5%, và Samsung Hàn Quốc, do e ngại rủi ro chỉ mua 3%. Điều đáng nói là Samsung đã bỏ qua 2% cổ phần còn lại, và giờ đây khi nhìn thấy giá cổ phiếu của ASML tăng cao, có lẽ họ đang tiếc nuối vô cùng. Ba công ty này không chỉ đầu tư mà còn nhận được quyền ưu tiên đặt hàng máy quang khắc EMUV. Việc Intel đầu tư vào ASML cũng giáng đòn cuối cùng vào Nikon. Trước đây, Intel từng chia đơn đặt hàng giữa ASML và Nikon để tránh phụ thuộc vào một nhà cung cấp duy nhất, đặc biệt trong quá trình sản xuất tiến trình 22 nanomet.
Nhưng từ khi đầu tư vào ASML, Intel đã quyết định chỉ hợp tác với ASML để tiến xa hơn, bỏ lại Nikon. Kể từ đó, Nikon không chỉ bị chặn đường tiếp cận công nghệ EMUV bởi lệnh cấm kỹ thuật từ phía Mỹ, mà còn bị mất hoàn toàn thị phần khách hàng. Nikon chính thức bị đẩy ra ngoài cuộc đua quang khắc thế hệ mới. Từ khi bị loại khỏi cuộc chơi, Nikon đã hoàn toàn biến mất khỏi thị trường máy quang khắc cao cấp, từ một bá chủ một thời trở thành ký ức trong dòng chảy lịch sử. Trong khi đó, ASML với chiến lược dài hơi mài kiếm 20 năm đã làm nên kỳ tích với EMUV quang khắc. Năm 2015, ASML ra mắt chiếc máy quang khắc EMUV đầu tiên có khả năng sản xuất hàng loạt. Trọng lượng 180 tấn, số lượng linh kiện hơn 100.000 chi tiết, giá trị 120 triệu đô la Mỹ mỗi chiếc. Chiếc máy này là đỉnh cao của công nghệ toàn cầu, tập hợp những kỹ nghệ tinh vi nhất từ nhiều quốc gia, chạm tới giới hạn tối thượng của con người trong việc điều khiển ánh sáng. EMUV quang khắc đã đưa ASML lên ngai vàng Silicon, thống trị thị trường mà không có đối thủ. Vô địch là một sự cô đơn, bởi nhìn quanh, không còn ai có thể sánh kịp. ASML dành 30 năm đi đến đỉnh cao này không chỉ bằng công nghệ, mà còn nhờ trí tuệ của hàng nghìn kỹ sư tài năng, những quyết định táo bạo và chính xác trong chiến lược kinh doanh, sự phối hợp chính trị quốc tế, tận dụng các mối quan hệ toàn cầu và cuối cùng, không thể thiếu một chút may mắn. Hành trình 30 năm của ASML không chỉ là kỳ tích về công nghệ, mà còn là một chương vàng trong lịch sử kinh doanh toàn cầu. Máy quang khắc, với ánh sáng làm dao, silicon làm vải, là nơi hội tụ trí tuệ đỉnh cao của nhân loại. Nhưng trong bối cảnh địa chính trị hiện nay, một lần nữa đã có những lực lượng mới bắt đầu hành trình chinh phục đỉnh cao ánh sáng này. Dù con đường phía trước đầy chông gai, những người tham gia cuộc chiến này chỉ có một niềm tin trong lòng, dẫu ngàn vạn người cản đường, ta vẫn bước tới.